bạn chồng này rất là chăm chỉ xây tổ ấm nè. Thấy mình tới gần là nó bắt đầu nó cảnh giác rồi đấy. Hình như là ai đó đã giải bún ra đây cho nó ăn. Không có nên giải bún cho nó ăn. Không có nên giải bún cho nó ăn mà. Cho nó ăn như thế này thì nó mất hết cái khả năng tự kiếm mồi mất. Khổ thân nó quá à. Đấy, có con nào đang báo hiệu đấy, ở trên cao đó. Con trên cao nó quét kìa, hình ra nó bay mất rồi.